Ở đây thì cũng cũ rồi các bạn, sửa chữa rồi lỡ cũng hơi nhiều. Ở đây có anh này anh đang làm trộn lên cái nhà để kèm trong các bạn. Này quy trình là chét keo trong rồi xong rồi, không có bánh sơn. Ở đây được 3 chiếc rồi đào biển nha, của Kiên Giang không ạ. Chiếc này chiếc kêu bằng cào bay đó các bạn, cào bay cào lớp này. Kiên Giang các bạn, 95325 TS. Rồi, chiếc này là 94708 TS KG. Chiếc này thì nó dài cỡ tầm cỡ khoảng 20 mấy mét đổ lại nha các bạn, cỡ 25 26 mét đổ lại. Rộng thì nó cỡ 4 mét. Mới ra một đổ xong rồi còn. Chỗ tới dưới luôn á.